Chào các bạn, đây là Gina kể chuyện. Bạn đã bao giờ tưởng tượng mình xuyên không vào một cuốn tiểu thuyết chưa? Nhưng mà khoan, không phải nữ chính dịu dàng hay nam thần lạnh lùng đâu nhé, mà là một nữ phụ phản diện ngu ngốc, si tình đến thảm hại. Tần Vũ Vi, cô ấy xuyên sách, quyết tâm hành nam chính Lục Tinh Ngôn khóc ròng, kiếm 600 tỷ và khiến anh ta quỳ xuống gọi mẹ. Làm sao một nữ phụ lại lật ngược ván cờ như thế? Xem ngay nào, đảm bảo cười đau bụng luôn. Chương 1, xuyên không thành nữ phụ phản diện, gặp nam chính muốn đấm một phát. Tôi là Tần Vũ Vi, vốn chỉ là một cô gái bình thường với sở thích giản dị, ăn bánh rán, uống trà sữa và cày chuyện ngôn tình đến tận 3 giờ sáng. Cuộc sống của tôi chẳng có gì đặc biệt, ngoại trừ việc đôi khi tôi tự nhủ, sao mình không xuyên không thành nữ chính để được nam thần yêu chiều nhỉ? Nhưng đời đúng là không như mơ, mà toàn là ác mộng trá hình. Chỉ vì một lần lỡ tay làm rơi điện thoại xuống gối trong lúc ngủ, tôi tỉnh dậy và phát hiện mình đã xuyên không. Không phải vào vai nữ chính dịu dàng hay tiểu bạch thỏ đáng yêu đâu nhé, mà là vào cuốn tiểu thuyết ngược tâm cầu huyết tôi vừa đọc giờ đêm qua, trong vai Tần Vũ Vi, nữ phụ phản diện ngu ngốc nhất lịch sử ngôn tình. Đúng là báo ứng đến nhanh như một cơn gió lùa qua cửa sổ không đóng kín. Trong nguyên tắc, Tần Vũ Vi là kiểu nhân vật khiến người ta vừa thương vừa bực, xinh đẹp như hoa hậu, giàu có như công chúa, nhưng lại si mê nam chính Lục Tinh Ngôn đến mức sẵn sàng bán cả tập đoàn Tần Thị chỉ để đổi lấy một cái liếc mắt từ anh ta. Kết quả thì sao? Bị anh ta lợi dụng xong rồi đá bay không thương tiếc, cuối cùng chết thảm vì bệnh nan y, trong khi Bạch Nguyệt Quang Chu Thư Du của anh ta ung dung sống hạnh phúc bên nhau. Đọc đến đoạn đó, tôi đã chửi thề trong lòng không dưới chục lần, trời ơi, sao trên đời lại có đứa con gái ngu ngốc thế này chứ? Vậy mà giờ đây, tôi chính là đứa con gái ngu ngốc ấy. Đời tôi chính thức toang. Vừa mở mắt ra, tôi thấy mình đang ngồi trong một văn phòng sang trọng, trước mặt là chồng tài liệu cao ngất ngưởng, còn trong đầu thì vang lên một giọng nói đều đều như máy phát thanh. Chúc mừng ký chủ đã xuyên thành Tần Vũ Vi. Nhiệm vụ của cô là thay đổi vận mệnh nhân vật, kiếm 600 tỷ tiền thưởng và sống sót đến cuối chuyện. Hiện tại, độ hảo cảm của nam chính Lục Tinh Ngôn với cô là 50 điểm. 50 điểm là cái quái gì chứ? Tôi hét lên trong đầu, tay vô thức đập xuống bàn mạnh đến mức cô thư ký ngoài cửa giật mình chạy vào, lắp bắp hỏi: "Tổng giám đốc, cô ổn chứ ạ?" "Ổn, ổn lắm. Ra ngoài đi." Tôi xua tay, cố giữ vẻ mặt lạnh lùng kiêu sa của một Tần tổng trong truyền thuyết, nhưng trong lòng thì hoảng loạn muốn khóc luôn. 50 điểm nghĩa là sao? Lục Tinh Ngôn vừa yêu vừa ghét tôi à? Hay anh ta chỉ coi tôi là một cây ATM biết đi? Hệ thống tiếp tục tra tấn tôi bằng giọng điệu vô cảm. Đúng vậy, 50 điểm là mức trung bình. Anh ta chưa ghét cô, nhưng cũng chẳng yêu cô. Trong nguyên tắc, Tần Vũ Vi chỉ là công cụ để Lục Tinh Ngôn thâu tóm tập đoàn Tần Thị thôi. Thế giờ tôi phải làm gì? Quyến rũ anh ta à? Tôi nghiến răng hỏi, tưởng tượng cảnh mình phải uốn éo trước mặt Lục Tinh Ngôn, một gã đàn ông điển hình của ngôn tình, đẹp trai, giàu có, nhưng tính cách thì đều giả đến mức khiến người ta muốn đấm cho tỉnh. Không cần đâu, nhiệm vụ của cô là kiếm 600 tỷ và sống sót, tình yêu không bắt buộc. Nhưng nếu muốn tăng độ hảo cảm để dễ thao túng anh ta thì tùy cô thôi. Hệ thống đáp, nghe sao mà lạnh lùng vô cảm thế không biết. Tôi thở dài, tự nhủ với chính mình, được rồi, Tần Vũ Vi, đời này tôi sẽ không ngu như nguyên tắc đâu. Tôi sẽ khiến Lục Tinh Ngôn quỳ xuống gọi tôi là nữ thần, còn 600 tỷ kia sẽ nằm gọn trong túi tôi. Vậy là tôi bắt đầu kế hoạch đổi đời. Đầu tiên, phải làm rõ tình hình hiện tại. Theo trí nhớ của Tần Vũ Vi trong nguyên tắc, tập đoàn Tần Thị đang chuẩn bị đấu thầu một khu đất vàng phía tây thành phố, cái bẫy chết người mà Lục Tinh Ngôn đã giăng sẵn để nuốt chửng Tần Thị. Trong chuyện, Tần Vũ Vi vì muốn lấy lòng anh ta mà dâng cả dự án này lên, kết quả là ôm nợ ngập đầu, còn anh ta thì ung dung hưởng lợi. Còn lâu nhé, tôi lẩm bẩm, tay cầm bút gạch xóa loạn xạ lên bản kế hoạch đấu thầu. Lục Tinh Ngôn, anh muốn chơi tôi à? Được thôi, để tôi cho anh biết thế nào là gậy ông đập lưng ông. Tôi gọi ngay trợ lý vào, ra lệnh với giọng điệu lạnh lùng nhưng đầy quyết đoán. Chuẩn bị một kế hoạch đấu thầu thật hoành tráng, làm cho rầm rộ vào, nhưng nhớ nhé, chỉ làm màu thôi. Chúng ta không mua khu đất đó đâu, để Lục Thị ôm bom mà chết. Trợ lý ngơ ngác nhìn tôi. Tổng giám đốc, nhưng chẳng phải cô luôn muốn hợp tác với Lục thiếu gia sao? Tôi cười nhạt, ánh mắt lóe lên một tia nham hiểm. Hợp tác gì chứ? Tôi muốn anh ta thua đến mức phải cảm ơn tôi vì đã dạy anh ta bài học đấy. Thôi, làm đi. Trợ lý run rẩy gật đầu, chắc trong lòng đang tự hỏi hôm nay Tần tổng bị gì mà khí thế kinh hồn thế. Còn tôi thì ngồi dựa lưng vào ghế, nhếch môi cười đắc ý. Hệ thống chen vào. Ký chủ, cô vừa tăng độ tự tin lên 200%. Nhưng tôi nhắc trước, Lục Tinh Ngôn không dễ đối phó đâu. Không sao, tôi đáp, tay gõ nhịp nhàng lên bàn. Tôi không cần anh ta yêu tôi chỉ cần anh ta sợ tôi là đủ. Và thế là ván cờ đầu tiên chính thức bắt đầu. Nhưng muốn anh ta sợ, tôi phải gặp mặt cái đã. Hệ thống lại lải nhải trong đầu tôi như bà cô hàng xóm. Ký chủ, cô nên gặp Lục Tinh Ngôn để thăm dò tình hình. Độ hảo cảm 50 điểm không phải là con số an toàn đâu. Thăm dò cái gì chứ? Tôi bực mình đáp trong đầu, tay khuấy cốc cà phê mạnh đến mức nước văng tung tóe. Tôi muốn anh ta phá sản cơ mà, cần gì độ hảo cảm. Phá sản thì dễ,
nhưng để anh ta quỳ xuống cảm ơn cô thì phải từ từ. Gặp mặt là bước đầu tiên để thao túng tâm lý anh ta đấy. Hệ thống lý sự, giọng điệu như chuyên gia tâm lý học đường. Tôi thở dài, tự nhủ, thôi được, gặp thì gặp. Dù sao cũng phải xem mặt mũi cái gã nam chính vạn người mê này thế nào, tiện thể xem anh ta có đáng để tôi tốn calo hành hạ không. Thế là cuối tuần, tôi hẹn Lục Tinh Ngôn ở một quán cà phê sang chảnh. Tôi diện bộ váy đỏ rực kiêu sa, trang điểm nhẹ nhàng nhưng đủ để khiến người ta phải ngoái nhìn. Không phải tôi muốn quyến rũ anh ta đâu nhé, chỉ là để giữ thể diện cho cái danh Tần tổng thôi. Ai ngờ vừa bước vào, tôi đã thấy Lục Tinh Ngôn ngồi sẵn ở đó, đẹp trai đúng chuẩn ngôn tình, vest đen lịch lãm, tóc vuốt ngược, nụ cười nửa miệng đủ làm các cô gái tan chảy. Nhưng với tôi, nhìn anh ta chỉ thấy một chữ, đều. Vũ Vi, em đến rồi à? Anh ta đứng dậy, kéo ghế cho tôi với vẻ ga lăng giả tạo. Tôi ngồi xuống, nhếch môi cười, Lục thiếu gia, anh ga lăng thế này chắc quen tay lắm nhỉ? Anh ta cười khẽ, ánh mắt lấp lánh như muốn phóng điện, với em thì anh luôn đặc biệt mà. Tôi suýt phun ngụm nước vừa uống ra, đặc biệt cái đầu anh chứ. Trong nguyên tắc, anh ta nói câu này với cả Tần Vũ Vi lẫn Chu Thư Du, chắc dùng lại câu cũ vì lười nghĩ lời mới đây mà. Tôi cố giữ bình tĩnh, hỏi ngược, thế lần này tập đoàn Tần Thị đấu thầu khu đất phía Tây, anh nghĩ sao? Có định đối đầu với em không? Lục Tinh Ngôn nghiêng đầu, giọng nửa đùa nửa thật, ồ, Vũ Vi của anh muốn đấu với anh trên thương trường cơ à? Em tự tin thế sao nổi? Tôi nhớn mày, đáp lại không chút kiêng nể, sao không? Lục đại thiếu gia, anh mới ra quân mà đã sợ thua em rồi à? Đừng nói anh định khóc lóc cầu xin em nương tay nhé. Anh ta bật cười, vỗ tay tán thưởng, hay lắm, Vũ Vi của anh trưởng thành thật rồi. Nhưng mà, em chắc chắn muốn chơi lớn vậy sao? Tôi nhếch môi, cố tình thả một câu đầy ẩn ý, chơi lớn mới vui, anh nhỉ? Ai khóc trước, ai cười sau, cứ chờ xem. Trong lòng thì nghĩ, cười cái gì nổi khi anh sắp ôm nợ ngập đầu, đồ ngốc. Cuộc trò chuyện cứ thế trôi qua trong không khí tình tứ giả tạo. Lục Tinh Ngôn liên tục tung chiêu tán tỉnh, còn tôi thì đáp lại bằng những câu châm chọc trá hình. Đúng là gặp được anh ta, tôi chỉ muốn đấm cho tỉnh, nhưng phải kiềm chế vì kế hoạch lớn hơn. Hệ thống đột nhiên chen vào. Độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn với cô vừa tăng lên 55 điểm. Có vẻ anh ta thích kiểu đối đầu này. Thích cái gì mà thích? Tôi gầm gừ trong đầu, nhưng ngoài mặt vẫn giữ nụ cười kiêu sa. Anh ta bị bệnh tự luyến à? Thích bị người ta chọc tức mà vẫn tưởng mình được yêu. Trên đường về, tôi ngồi trong xe, tay chống cằm suy nghĩ. Lục Tinh Ngôn không đơn giản như trong chuyện. Anh ta rõ ràng đang dò xét tôi, nhưng lại tỏ ra mê mẩn kiểu Vũ Vi của anh này nọ. Đúng là vừa đều vừa đa tình, không trách sao Tần Vũ Vi nguyên bản chết thảm. Hệ thống, anh ta đang làm gì bây giờ? Tôi hỏi, giọng điệu đầy nghi ngờ. Lục Tinh Ngôn đang tổ chức tiệc sinh nhật cho Chu Thư Du. Rất hoành tráng, có cả pháo hoa nữa. Hệ thống đáp, nghe sao mà hớn hở quá mức. Tôi nghiến răng, tốt lắm, tôi ở đây vắt óc làm việc, còn anh ta đi mua vui cho Bạch Nguyệt Quang. Được thôi, cứ vui đi, rồi tôi sẽ cho anh khóc. Nhưng độ hảo cảm của anh ta với cô vẫn tăng, hiện tại là 60 điểm. Hệ thống bổ sung, giọng điệu ngơ ngác, tôi không hiểu nổi con người mấy người. Anh ta yêu Chu Thư Du mà sao lại thích cô nữa? Tôi bật cười khinh khỉnh, ngốc lắm, hệ thống ạ. Lục Tinh Ngôn giống như gã thích cả táo lẫn chuối. Tôi là táo ngon, Chu Thư Du là chuối ngọt. Anh ta chẳng yêu ai cả, chỉ thích sở hữu thôi. Nhưng yên tâm, tôi sẽ khiến anh ta phải chọn, hoặc phá sản, hoặc quỳ xuống cảm ơn tôi. Kế hoạch của tôi đã sẵn sàng, để Lục Tinh Ngôn ôm trọn cái khu đất vàng giả kia, rồi ngồi nhìn anh ta khóc ròng. Đó mới là niềm vui thực sự của một nữ phụ phản diện như tôi. Chương 2, Chu Thư Du khiêu khích, tôi quyết tâm dạy đời cô ta. Sau buổi gặp mặt Lục Tinh Ngôn, tôi cứ tưởng mình đã nắm thế thượng phong với màn đối đáp sắc sảo và kế hoạch đấu thầu giả chân. Ai ngờ đâu, cái hệ thống chết tiệt lại réo lên giữa đêm khuya, lúc tôi đang mơ màng ôm cốc trà sữa ngủ quên trên ghế sofa. Ký chủ, Chu Thư Du vừa đăng một bài post trên WeChat khoe sinh nhật linh đình do Lục Tinh Ngôn tổ chức. Có ảnh chụp pháo hoa, bánh kem 3 tầng và cả caption mùi mẫn, cảm ơn anh vì tất cả. Hiện tại đang hot lắm, cô có muốn xem không? Xem cái gì mà xem? Tôi đang ngủ ngon đây này. Tôi gầm gừ trong đầu, tay của quạng tìm gối để bịt tai, dù biết thừa hệ thống nói trong đầu chứ không phải ngoài tai. Nhưng rồi sự tò mò của một đứa con gái đã thắng, tôi bật dậy, mở điện thoại lướt WeChat. Quả nhiên, bài post của Chu Thư Du sáng chói như đèn pha, ảnh nào ảnh nấy lung linh, Lục Tinh Ngôn cười tươi như nam thần, còn tôi thì tức đến mức suýt ném luôn điện thoại. Cảm ơn anh vì tất cả cái gì chứ? Anh ta tổ chức tiệc cho cô ta thì liên quan gì đến tôi? Sao cứ phải đăng lên khiêu khích thế nhỉ? Tôi lẩm bẩm, tay bấm like bài post một cách đầy thâm ý. Đúng vậy, tôi like để cô ta biết tôi đã thấy, nhưng không thèm bình luận. Để xem Chu Thư Du có dám tag tôi vào không. Hệ thống chen vào, giọng điệu ngây ngô. Chu Thư Du đang cố gây chú ý với cô đấy. Nhưng lạ thật, độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn với cô vừa tăng lên 65 điểm. Anh ta vừa nhắn tin hỏi cô, em ngủ chưa? Tôi trợn mắt, nhìn tin nhắn từ Lục Tinh Ngôn hiện lên màn hình, Vũ Vi, em ngủ chưa? Hôm nay anh bận chút việc, mai gặp em được không?
Đúng là gã đều giả điển hình. Vừa tổ chức tiệc cho Chu Thư Du xong, giờ lại quay sang giả vờ quan tâm tôi. Tôi nhếch môi, nhắn lại, chưa ngủ, đang bận ngắm pháo hoa qua ảnh. Mai gặp nhé, anh nghỉ sớm đi. Xong, tôi tắt máy, không thèm chờ anh ta trả lời. Để xem anh giải thích thế nào, Lục thiếu gia. Tôi cười khẩy, tưởng tượng cảnh anh ta đọc tin nhắn mà toát mồ hôi hột. Sáng hôm sau, tôi quyết định chơi lớn, hẹn gặp Chu Thư Du để tâm sự chị em. Không phải tôi rảnh rỗi đâu, mà là tôi muốn xem Bạch Nguyệt Quang này có gì đặc biệt mà khiến Lục Tinh Ngôn mê mẩn đến vậy. Tôi chọn một quán cà phê yên tĩnh, gọi một ly latte nghệ thuật, ngồi chờ cô ta với vẻ mặt kiêu sa như nữ hoàng. Chu Thư Du bước vào, váy trắng nhẹ nhàng, tóc xõa mềm mại, nhìn đúng chuẩn nữ chính ngôn tình yếu đuối. Nhưng ánh mắt cô ta lấm lét, rõ ràng đang căng thẳng. Tôi nhếch môi cười, "Chu tiểu thư, ngồi đi. Hôm nay tôi mời cà phê, cứ tự nhiên." Cô ta ngồi xuống, cô giữ vẻ bình tĩnh, "Tần tiểu thư, cô hẹn tôi ra chắc không chỉ để uống cà phê đâu nhỉ?" "Đúng vậy." Tôi khuấy ly cà phê, giọng nhẹ nhàng nhưng sắc như dao, "Tôi muốn hỏi, cô đăng ảnh sinh nhật với Lục Tinh Ngôn để khoe với ai? Với tôi à? Vì nếu thế thì cô phí công rồi, tôi không ghen đâu." Chu Thư Du tái mặt, nhưng vẫn cố gượng, "Tôi không có ý đó. Tinh Ngôn tổ chức cho tôi chỉ muốn lưu giữ kỷ niệm thôi. Cô đừng hiểu lầm." "Hiểu lầm gì nổi?" Tôi bật cười, "Cô với anh ta là thanh mai trúc mã, tôi biết thừa. Nhưng mà Chu tiểu thư này, cô biết anh ta đính hôn với tôi rồi đúng không? Vậy cô còn bám theo làm gì? Muốn làm kẻ thứ ba à?" Cô ta nghẹn lời, ánh mắt long lanh như sắp khóc, "Cô nói gì cũng được, nhưng ký ức giữa tôi và Tinh Ngôn, cô mãi mãi không chen vào được." Tôi xít phì cười, "Ký ức gì chứ? Mấy lần nắm tay dưới mưa với cái ô rách à?" Tôi nghiêng người, nhìn thẳng vào mắt cô ta, "Thế anh ta cưới cô chưa? Hay chỉ thích chơi trò mập mờ để cô tự ảo tưởng?" "Chu Thư Du, tỉnh lại đi, anh ta yêu tiền của nhà tôi hơn yêu cô đấy." Cô ta cứng họng, lắp bắp, cô chỉ dựa vào gia thế nhà họ Tần thôi. Nếu không có tiền, cô nghĩ Tinh Ngôn sẽ để ý đến cô sao?" "Ồ, vậy à?" Tôi giả vờ ngạc nhiên, "Thế sao anh ta không bỏ tôi mà cưới cô? Chắc tại cô không có tiền để anh ta yêu nhỉ?" Tôi cười khẩy, nhấp một ngụm cà phê đầy kiêu hãnh. Chu Thư Du tức đến run người, nhưng không dám cãi lại. Tôi quyết định chốt hạ bằng một đòn cuối, "Nghe này, Chu tiểu thư, tôi không rảnh đấu với cô đâu. Cô thích Lục Tinh Ngôn thì cứ việc, nhưng đừng mơ anh ta bỏ tôi. À, mà tôi thấy cô từng nghiên cứu năng lượng điện hóa đúng không? Tài năng thế, sao không làm việc gì ra hồn mà cứ bám váy đàn ông?" Cô ta sững sờ, không ngờ tôi lại biết chuyện đó. Tôi đứng dậy, để lại tờ tiền trên bàn, "Nghĩ kỹ đi nhé. Cà phê tôi trả, lần sau tự trả lấy." Rồi tôi bước đi, để lại Chu Thư Du ngồi thẫn thờ như vừa bị xe tải cán qua. Trên đường về, hệ thống lại réo lên, "Ký chủ, cô vừa khiến Chu Thư Du hoang mang cực độ. Nhưng độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn với cô tăng lên 70 điểm. Anh ta vừa gọi điện hỏi thăm cô đấy." "Gọi cái gì mà gọi?" Tôi bực mình, chắc lại giả vờ quan tâm sau khi bị tôi chọc tức hôm qua. Đúng là gã đều, đã thế còn tự luyến. Nhưng trong lòng, tôi bắt đầu thấy thú vị. Lục Tinh Ngôn càng thích tôi, càng dễ rơi vào bẫy. Còn Chu Thư Du, tôi sẽ cho cô ta một cơ hội đổi đời, không phải vì tốt bụng, mà vì tôi muốn cô ta bận rộn đến mức không còn thời gian bám đuôi anh ta nữa. Chương 3, Lục Tinh Ngôn tỏ tình, Chu Thư Du đổi đời, tôi thành nữ thần bất đắc dĩ. Sau màn đối đầu đỉnh cao với Chu Thư Du, tôi tưởng mình có thể yên ổn vài ngày để tập trung bày mưu tính kế. Ai ngờ đâu, Lục Tinh Ngôn lại mò đến tận văn phòng tôi vào một buổi chiều đẹp trời, tay cầm bó hoa hồng đỏ rực, cười tươi như vừa trúng số độc đắc. "Vũ Vi, hôm nay anh rảnh, qua thăm em chút." Anh ta đặt bó hoa lên bàn, giọng ngọt như đường phèn. "Hôm qua em bảo ngắm pháo hoa qua ảnh, anh thấy hơi có lỗi. Để anh bù cho em một buổi tối lãng mạn nhé." Tôi nhìn bó hoa, rồi nhìn anh ta, trong đầu chỉ có một suy nghĩ, lãng mạn cái đầu anh chứ. Mới tổ chức sinh nhật cho Chu Thư Du xong, giờ quay sang tán tôi à? Đúng là gã đa tình, mặt dày hơn tường thành. Nhưng ngoài mặt, tôi vẫn cười tươi, "Lục thiếu gia, anh bận rộn thế mà còn rảnh đến thăm tôi, thật cảm động quá đi." Anh ta ngồi xuống sofa, tự nhiên như ở nhà, "Với em thì anh lúc nào cũng rảnh. À, chuyện đấu thầu khu đất phía Tây, em tính thế nào rồi? Anh nghe nói Tần thị chuẩn bị kế hoạch hoành tráng lắm." Tôi nhếch môi, giả vờ ngạc nhiên, "Ồ, anh quan tâm ghê nhỉ? Đúng là hoành tráng thật, nhưng tôi chưa quyết định có mua hay không. Anh thì sao? Định tranh với tôi à?" Lục Tinh Ngôn bật cười, nhưng người về phía tôi, giọng trầm ấm, "Tranh với em làm gì? Anh chỉ muốn hợp tác thôi. Nếu em thích, anh nhường em cũng được. Dù sao thì em quan trọng hơn khu đất đó." Tôi xít sặc nước miếng. "Quan trọng hơn khu đất? Anh nói câu này mà không thấy ngượng à? Trong nguyên tắc, anh ta sẵn sàng bán đứng Tần Vũ Vi để ôm trọn khu đất đó đấy nhé." Tôi nghiêng đầu, cười nham hiểm, "Nhường tôi á? Lục thiếu gia, anh hào phóng thế tôi ngại lắm. Thôi, cứ cạnh tranh công bằng đi, ai thắng thì thắng, đừng khóc là được." Anh ta nhìn tôi, ánh mắt lấp lánh như muốn phóng điện, "Vũ Vi, em càng ngày càng thú vị. Anh thích em như thế này đấy."
Tôi cứng người, trong đầu gào lên, thích cái gì mà thích? Đừng có tỏ tình giữa ban ngày ban mặt thế chứ. Nhưng tôi nhanh chóng lấy lại bình tĩnh, đáp lại tỉnh dụi, thích tôi thì tốt, nhưng anh thích nhiều người lắm, tôi xếp hàng thứ mấy đây? Lục Tinh Ngôn ngẩn ra một giây, rồi cười lớn, em ghen à? Đừng lo, trong lòng anh, em luôn là số 1. Số 1 cái đầu anh. Tôi thầm chửi trong lòng, nhưng ngoài mặt vẫn giữ vẻ kiêu sa. Thôi, cảm ơn anh đã ghé thăm. Hoa tôi nhận, còn buổi tối lãng mạn thì để khi khác nhé, tôi bận lắm. Anh ta đứng dậy, không quên thả thêm một câu, vậy anh chờ em. Vũ Vi, em đừng làm anh thất vọng đấy. Rồi anh ta bước đi, để lại tôi ngồi đó với bó hoa và một đống bực tức. Hệ thống réo lên ngay sau đó. Độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn với cô vừa tăng lên 75 điểm. Anh ta thực sự thích cô rồi đấy, ký chủ. Thích cái gì mà thích? Tôi gầm gừ trong đầu, tay bẻ gãy một cành hoa hồng tội nghiệp. Anh ta thích tôi vì tôi thông minh hơn Chu Thư Du, lại có tiền để anh ta lợi dụng thôi. Đúng là gã đều, vừa đa tình vừa thực dụng. Nhưng tôi chưa kịp định thần thì đã quyết định không để Chu Thư Du có cơ hội tiếp tục bám váy Lục Tinh Ngôn mà khiêu khích tôi nữa. Thế là tôi hẹn cô ta đến văn phòng Tần Thị, chuẩn bị sẵn một kế hoạch đổi đời hoành tráng. Không phải tôi tốt bụng đâu, mà là tôi muốn cô ta bận đến mức không còn thời gian nhớ nhung cái gã nam chính đều già kia. Chu Thư Du bước vào, vẫn với bộ váy trắng tinh khôi, tóc xõa mềm mại, nhìn đúng chuẩn bạch nguyệt quang yếu đuối. Nhưng lần này, cô ta không dám kiêu ngạo như hôm ở quán cà phê, ánh mắt cứ lấm lét như sợ tôi ăn tươi nuốt sống. Tôi ngồi trên ghế giám đốc, nhếch môi cười, "Chu tiểu thư, ngồi đi. Hôm nay tôi có việc thú vị muốn bàn với cô." Cô ta ngồi xuống, giọng nhỏ nhẹ, "Tần tiểu thư, cô gọi tôi đến chắc không phải để tiếp tục nói về Tinh Ngôn đâu nhỉ?" "Đúng rồi." Tôi gật đầu, tay gõ nhịp lên bàn, "Tôi chán cái chủ đề Lục Tinh Ngôn lắm rồi. Hôm nay tôi muốn nói về cô cơ. Tôi nghe nói cô từng học giáo sư An Kiệt Phu, nghiên cứu năng lượng điện hóa mới đúng không? Luận văn của cô cũng đỉnh lắm, sao lại bỏ phí tài năng để chạy theo đàn ông vậy?" Chu Thư Du ngẩn ra, rõ ràng không ngờ tôi lại biết rõ về cô ta đến thế. Cô ta lắp bắp, tôi không bỏ phí, chỉ là gia đình tôi gặp khó khăn, tôi phải cái gì?" Tôi cắt lời, giọng tỉnh dụi, "Phải bám Lục Tinh Ngôn để anh ta ném tiền cho cô chứ gì. Nhưng mà Chu tiểu thư, cô nghĩ anh ta yêu cô thật à? Nếu yêu, sao không cưới cô mà lại đính hôn với tôi?" Cô ta cắn môi, mắt long lanh như sắp khóc, "Cô không hiểu đâu. Gia đình tôi, cha mẹ tôi suốt ngày đòi tiền, em trai tôi thì phá làng phá xóm. Tinh Ngôn là người duy nhất giúp tôi." Tôi xít phì cười, giúp cái gì nổi khi anh ta chỉ ném tiền rồi để cô ta tự bơi trong đống rắc rối. Tôi nghiêng người, nhìn thẳng vào mắt cô ta, "Nghe này, Chu Thư Du, Lục Tinh Ngôn không phải cứu tinh của cô, mà là cái gông khóa chân cô đấy. Tôi có đề nghị này, cô làm việc cho tôi sẽ giúp cô thoát khỏi đống bòng bong gia đình, còn tài trợ luôn dự án nghiên cứu của cô. Thế nào?" Cô ta trợn mắt, như không tin nổi, Cô nói thật sao? Nhưng tại sao cô lại giúp tôi?" "Không phải giúp cô." Tôi nhếch môi cười nham hiểm, "mà là giúp tôi. Cô làm việc cho tôi kiếm tiền từ nghiên cứu của cô, còn cô thì bận rộn đến mức không có thời gian bám Lục Tinh Ngôn nữa. Win-win chứ gì." Chu Thư Du im lặng một lúc, rồi thở dài, tôi muốn thử, nhưng tôi không hứa sẽ kiếm được nhiều tiền cho cô đâu, và tôi vẫn không từ bỏ Tinh Ngôn." Tôi bật cười, "Không sao, cô cứ mơ mộng tiếp. Nhưng tôi cá, sau khi làm việc với tôi, cô sẽ thấy anh ta chẳng đáng một xu." Tôi đứng dậy, đưa tay ra, "Chào mừng đến với Tần Thị, Chu tiến sĩ tương lai." Cô ta ngập ngừng bắt tay tôi, ánh mắt vẫn đầy nghi ngờ. Tôi thì thầm nghĩ, cứ từ từ, rồi cô sẽ cảm ơn tôi vì đã kéo cô ra khỏi vũng bùn tình ái này. Ngày hôm sau, tôi bắt đầu kế hoạch cứu rỗi Chu Thư Du. Đầu tiên là xử lý cái gia đình hút máu của cô ta. Tôi và Chu Thư Du diễn một vở kịch hoàn hảo, giả vờ như cô ta đắc tội với tôi, đại tiểu thư quyền thế của Tần Thị. Tôi còn thuê cả một đội diễn viên mặc vest đen, đeo kính râm, đứng trước nhà cô ta hù dọa, "Chu Thư Du đã chọc giận Tần tổng, các người tự lo đi." Cha mẹ cô ta sợ xanh mặt, vội vàng tuyên bố đoạn tuyệt quan hệ với con gái, còn ném cho cô ta một khoản tiền nhỏ kèm lời dặn, "Nuôi em trai mày cho tốt, bọn tao đi đây." Rồi họ chuồn mất, nhanh như cơn gió. Tôi đứng nhìn từ xa, cười khẩy, dễ thôi, đúng là loại người chỉ cần dọa là chạy. Chu Thư Du ngồi trong quán cà phê với tôi sau đó, giọng ngỡ ngàng, "Không ngờ lại dễ thế. Tôi cứ nghĩ phải đấu tranh cả đời với họ." "Đấy, tôi bảo rồi." Tôi nhấp ngụm cà phê, giọng đầy đắc ý, "Đối với tôi và Lục Tinh Ngôn, chuyện này nhỏ như con muỗi. Nhưng mà cô có thắc mắc không, sao anh ta không giúp cô xử lý từ lâu mà cứ ném tiền qua cửa sổ?" Cô ta sững người, không trả lời được. Tôi nhếch môi, "Vì anh ta muốn cô phụ thuộc anh ta mãi mãi, hiểu chưa? Đàn ông kiểu đó không yêu ai đâu, chỉ thích làm chúa cứu thế thôi." Hệ thống chen vào, "Ký chủ, cô vừa khiến Chu Thư Du nghi ngờ Lục Tinh Ngôn. Độ hảo cảm của anh ta với cô hiện tại là 80 điểm." 80 điểm cái gì? Tôi gầm gừ trong đầu, anh ta đang làm gì mà lại tăng vậy? Anh ta vừa nhắn tin hỏi cô, "Hôm nay em gặp Chu Thư Du à? Cô ấy ổn không?" Hệ thống đáp, giọng ngây ngô,
Tôi cười khinh khỉnh, ổn cái đầu anh ta. Chắc anh ta sợ tôi bắt nạt Bạch Nguyệt Quang của anh ta đây mà. Được thôi, để tôi nhắn lại cho anh ta khóc chơi. Tôi cầm điện thoại, gõ, ổn lắm, cô ấy vừa ký hợp đồng làm việc cho tôi. Anh khỏi lo nhé, nghỉ sớm đi. Xong, tôi tắt máy, không thèm chờ phản hồi. Chu Thư Du nhìn tôi, giọng nhỏ nhẹ, Tần tiểu thư, cô thật sự kỳ lạ. Tôi chưa bao giờ nghĩ mình sẽ làm việc cho cô. Gọi tôi là Tần tổng đi, tôi sửa lại, cười nham hiểm, còn kỳ lạ thì chưa đâu. Từ giờ cô sẽ bận đến mức quên luôn Lục Tinh Ngôn là ai. Tôi không phải nữ thần hiền lành, nhưng tôi sẽ là nữ thần tốt nhất của cô trong sự nghiệp. Chương 4, Lục Tinh Ngôn ôm bom khóc ròng, tôi ngồi xem hài kịch lên đời. Sau khi cứu rỗi Chu Thư Du thành công, tôi cảm thấy đời mình đúng là bước lên một tầm cao mới. Cô ta giờ đã ngoan ngoãn làm việc trong phòng thí nghiệm của Tần thị, ngày nào cũng cắm cúi với mớ hóa chất đến mức không còn thời gian nhắn tin mùi mẫn với Lục Tinh Ngôn nữa. Tôi ngồi trong văn phòng, nhấm nháp trà sữa trân châu, tự thưởng cho mình một tràng cười đắc ý. Đấy, muốn chị mấy đứa si tình thì cứ làm cho nó bận đến mức quên luôn cả yêu. Nhưng niềm vui chưa kịp kéo dài thì hệ thống lại réo lên. Ký chủ, phiên đấu thầu khu đất phía tây thành phố sắp diễn ra rồi. Lục Tinh Ngôn đang rất tự tin, anh ta vừa nhắn tin hỏi cô, mai đấu thầu, em căng thẳng không? Căng thẳng cái gì nổi? Tôi gầm gừ trong đầu, tay bóp mạnh cốc trà sữa đến mức chân châu văng tung tóe. Anh ta tưởng tôi ngu như Tần Vũ Vi nguyên bản chắc. Được thôi, để tôi cho anh ta tự tin đến lúc khóc. Tôi nhắn lại, không căng thẳng đâu, anh cứ thoải mái đi, mai gặp nhé. Xong, tôi cười nham hiểm, tưởng tượng cảnh Lục Tinh Ngôn ôm khu đất vàng giả rồi ôm nợ ngập đầu. Ngày đấu thầu diễn ra, tôi diện bộ vest đen sang chảnh, bước vào hội trường với khí thế của một nữ hoàng. Lục Tinh Ngôn đã ngồi sẵn đó, vẫn đẹp trai người người, nụ cười tự tin như thể cả thế giới nằm trong tay anh ta. Anh ta nhìn tôi, nháy mắt, Vũ Vi, hôm nay em đẹp lắm. Nhưng mà đấu thầu xong, đừng giận anh nếu anh thắng nhé. Tôi nhếch môi, đáp lại, thắng thì cứ thắng, tôi không nhỏ nhen vậy đâu. Nhưng anh đừng khóc nếu thua đấy, Lục thiếu gia. Trong lòng thì nghĩ, khóc là cái chắc, mà còn khóc to nữa. Phiên đấu thầu bắt đầu, tôi ra lệnh cho đội của Tần thị trả giá qua loa đúng 2 lần, làm mau cho hoành tráng như kế hoạch. Lục Tinh Ngôn thấy thế thì hăng máu, liên tục nâng giá lên cao ngất ngưởng. Đến khi anh ta hét giá cuối cùng, cả hội trường vỗ tay dần dần, còn tôi thì ngồi cười mỉm, chúc mừng anh, Lục thiếu gia, khu đất đó là của anh rồi. Anh ta đứng dậy, nắm tay tôi đầy xúc động, Vũ Vi, cảm ơn em đã nhường anh sẽ không quên ân tình này đâu. Nói xong, anh ta còn cúi xuống định hôn tay tôi, nhưng tôi nhanh chóng rút tay lại, cười gượng, thôi, khỏi cần cảm động thế, tôi mỏi tay lắm. Hệ thống chen vào. Độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn với cô vừa tăng lên 85 điểm. Anh ta nghĩ cô nhường vì yêu anh ta đấy. Yêu cái đầu anh ta. Tôi gầm gừ trong đầu, tôi nhường để anh ta ôm bom mà chết thôi. Đúng là gã tự luyến, ngu mà không biết mình ngu. Sau buổi đấu thầu, Lục Tinh Ngôn hớn hở như vừa trúng số, còn tôi thì ung dung rời đi, để lại anh ta với chiến lợi phẩm chết người. Khu đất đó, trong nguyên tắc, là cái bẫy lớn nhất khiến Tần thị sụp đổ. Giờ thì Lục thị sẽ thay tôi gánh nghiệp, còn tôi chỉ việc ngồi xem hài kịch. Mấy tuần sau, tôi ngồi trong văn phòng, chân gác lên bàn, tay cầm cốc trà sữa trân châu, ung dung xem báo cáo tài chính của Tần thị. Doanh thu tăng vùn vụt, cổ phiếu ổn định, còn tôi thì sắp đạt mục tiêu 600 tỷ tiền thưởng. Trong khi đó, Lục thị bắt đầu ngập trong rắc rối. Khu đất vàng giả mà Lục Tinh Ngôn hớn hở ôm về hóa ra là một đống nợ trá hình. Dự án mới triển khai được nửa chừng thì chuỗi vốn đứt gãy, công nhân đình công, nhà đầu tư rút tiền. Tin đồn lan nhanh như cháy rừng, cổ phiếu Lục thị lao dốc không phanh. Tôi nghe đâu Lục Tinh Ngôn ngày nào cũng họp khẩn, tóc rụng từng nắm mà vẫn không cứu vãn nổi. Hệ thống réo lên, giọng hớn hở như đang xem phim. Ký chủ, Lục Tinh Ngôn vừa gọi điện cầu cứu cô đấy. Anh ta nói, Vũ Vi, anh gặp chút rắc rối, em giúp anh được không? Độ hảo cảm hiện tại là 88 điểm, nhưng có vẻ anh ta sắp khóc thật rồi. Khóc thì tốt, tôi nhếch môi cười, tôi chờ ngày này lâu lắm rồi. Nhưng chưa vội, để anh ta tuyệt vọng thêm chút nữa đã. Tôi nhắn lại, anh cứ bình tĩnh, tôi bận chút việc, vài ngày nữa gặp nhé. Xong, tôi tắt máy, không thèm nghe anh ta than vãn. 88 điểm mà còn cầu cứu tôi á. Đúng là gã tự luyến, đến lúc này vẫn tưởng tôi yêu anh ta say đắm chắc. Tôi lẩm bẩm, tay bốc một viên trân châu nhai ngon lành. Vài ngày sau, tôi quyết định cao thượng gặp Lục Tinh Ngôn. Anh ta hẹn tôi ở một quán cà phê, nhưng lần này không còn bó hoa hay nụ cười tự tin nữa. Lục Tinh Ngôn ngồi đó, mắt thâm quầng, tóc rối bù, nhìn như vừa bị xe tải cán qua. Tôi bước vào, cố nhịn cười, Lục thiếu gia, anh sao thế? Mới mấy ngày không gặp mà trông anh như ma đói vậy. Anh ta ngẩng lên, giọng run run, Vũ Vi, anh sai rồi. Khu đất đó là cái bẫy, Lục thị sắp phá sản rồi. Em giúp anh được không? Tôi ngồi xuống, giả vờ ngạc nhiên, ồ, phá sản hả? Sao nhanh thế? Tôi tưởng anh tài giỏi lắm cơ mà. Trong lòng thì nghĩ, tài giỏi cái đầu anh, ngu thì chết thôi. Lục Tinh Ngôn nắm tay tôi, mắt long lanh như sắp khóc, Vũ Vi, anh biết em giận anh vì chuyện Chu Thư Du,
nhưng giờ anh chỉ còn em thôi. Tần Thị có thể giúp Lục Thị vượt qua khó khăn không? Anh xin em đấy. Tôi rút tay ra, cười nham hiểm, giúp thì được thôi, nhưng anh phải trả giá gì? Tôi không làm từ thiện miễn phí đâu, Lục thiếu gia. Anh ta nghẹn lời, rồi lắp bắp, em muốn gì cũng được. Cổ phần, hợp đồng, hay anh làm gì cho em cũng được, chỉ cần em cứu Lục Thị. Hệ thống chèn vào. Độ hảo cảm tăng lên 95 điểm. Anh ta thực sự coi cô là nữ thần cứu thế rồi đấy, ký chủ. 95 điểm cái gì? Tôi gầm gừ trong đầu, anh ta không phải yêu tôi, mà là yêu tình của tôi thôi. Đúng là gã thực dụng, đến lúc này vẫn không tỉnh ngộ. Nhưng ngoài mặt, tôi vẫn dịu dàng, thôi được, tôi sẽ tiếp quản đống hỗn độn của Lục Thị. Nhưng anh phải ký hợp đồng bán cổ phần với giá cao hơn thị trường một chút, để tôi ổn định giá cổ phiếu. Đồng ý không? Lục Tinh Ngôn gật đầu lia lịa, mừng như bắt được vàng, đồng ý, đồng ý. Vũ Vi, em đúng là ân nhân của anh không biết cảm ơn em thế nào nữa. Cảm ơn thì để sau, tôi đứng dậy, vỗ vai anh ta, giờ cứ ký hợp đồng đi đã. À, mà đừng gọi tôi là ân nhân, nghe xến lắm. Gọi nữ thần đi cho sang. Anh ta ngẩn ra, rồi cười gượng, em đùa vui thật đấy. Đùa gì nổi, tôi nhếch môi, tôi nghiêm túc đấy. Thôi, về chuẩn bị giấy tờ đi, tôi chờ. Rồi tôi bước đi, để lại Lục Tinh Ngôn ngồi thẫn thờ như vừa bị sét đánh. Tin tức Tần tổng si tình cứu Lục Thị nhanh chóng lan khắp giới kinh doanh. Mấy bà cô trong hội đồng quản trị Tần Thị còn khen tôi, tiểu Tần tổng đúng là vì yêu mà hy sinh, Lục thiếu gia may mắn quá. Tôi nghe mà chỉ muốn phì cười. Hy sinh cái gì nổi, tôi kiếm lời to từ vụ này đấy chứ. Khu đất vàng giả mà Lục Thị bỏ dở, tôi mua lại với giá rẻ như cho không. Sau đó, tôi lật ngược kế hoạch của Lục Tinh Ngôn, biến nó thành khu nghỉ dưỡng cao cấp tích hợp công nghệ năng lượng mới của Chu Thư Du. Vừa sang trọng, vừa độc đáo, lại còn kiếm bộn tiền. Tôi ngồi trong văn phòng, nhìn báo cáo lợi nhuận, tự nhủ, Lục Tinh Ngôn à, anh thua tôi thảm rồi. Hệ thống hỏi, ký chủ, cô đã đạt 95% mục tiêu 600 tỷ rồi. Còn 5% độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn nữa, cô định làm gì? Lấy độc trị độc thôi, tôi nhếch môi cười, anh ta từng hành Tần Vũ Vi nguyên bản thế nào, tôi sẽ trả lại y chang. Chờ xem, tôi sẽ khiến anh ta quỳ xuống cảm ơn tôi thật sự. Chương 5, Lục Tinh Ngôn gọi tôi là mẹ rồi đi tù, tôi ôm 600 tỷ trong mơ. Sau khi Cao Thượng cứu Lục Thị khỏi bờ vực phá sản, tôi chính thức trở thành nữ thần trong mắt Lục Tinh Ngôn. Anh ta ngày nào cũng nhắn tin cảm ơn, gọi điện hỏi thăm, thậm chí còn gửi cả bánh ngọt đến văn phòng tôi với dòng chữ cảm ơn Vivi, ân nhân của anh. Tôi nhìn đống bánh, chỉ muốn hét lên, ân nhân cái đầu anh chứ. Tôi vừa cướp công ty của anh đấy, đồ ngốc. Nhưng tôi vẫn chưa hài lòng. 95 điểm hảo cảm thì ngon lành gì. Tôi muốn anh ta đạt 100 điểm, quỳ xuống gọi tôi là mẹ nuôi thật sự, để trả thù cho Tần Vũ Vi nguyên bản một cách trọn vẹn nhất. Thế là tôi bắt đầu kế hoạch lấy độc trị độc, hành anh ta như cách anh ta từng hành Tần Vũ Vi ngày xưa. Một buổi chiều, tôi gọi Lục Tinh Ngôn đến văn phòng Tần Thị. Anh ta bước vào, vẫn tiểu tụy nhưng đã đỡ hơn lần trước, chắc nhờ tôi ban ơn cứu công ty. Tôi ngồi trên ghế giám đốc, tay cầm cốc trà sữa, giọng nhẹ nhàng, Tinh Ngôn, tôi định hợp nhất Lục Thị và Tần Thị. Anh thấy sao? Anh ta ngẩn ra, lắp bắp, hợp nhất á. Nhưng mà, Lục Thị là tâm huyết của anh. Tâm huyết gì nổi, tôi cắt lời, cười nham hiểm, giờ nó là đống nợ, không có tôi thì anh phá sản lâu rồi. Hợp nhất là cách tốt nhất, tôi làm chủ tịch, anh vẫn được quản lý danh nghĩa. Đồng ý không? Lục Tinh Ngôn nghẹn họng, mặt méo xịch như vừa bị tát. Tôi giả vờ thở dài, tôi biết anh không muốn, nhưng hội đồng quản trị Tần Thị đang ép tôi. Tôi bỏ tiền cứu anh, giờ họ đòi tôi phải có quyền kiểm soát. Anh không muốn tôi khó xử chứ? Anh ta im lặng một lúc, rồi gật đầu miễn cưỡng, được. Anh đồng ý, nhưng mà Vũ Vi, em đừng để anh mất hết quyền lực nhé. Không đâu, tôi cười dịu dàng, anh cứ yên tâm làm giám đốc dưới trướng tôi. À, mà gọi tôi là Tần tổng đi, nghe chuyên nghiệp hơn. Trong lòng thì nghĩ, tổng cái đầu anh, gọi mẹ nuôi là đúng nhất. 3 năm sau, mọi chuyện thay đổi chóng mặt. Tần Thị giờ là tập đoàn hàng đầu, còn Lục Thị chỉ là một cái tên dưới trướng tôi. Lục Tinh Ngôn vẫn giữ vai trò giám đốc, nhưng quyền lực thì không bằng một góc ngày xưa. Anh ta ngày nào cũng phải báo cáo với tôi, còn tôi thì ung dung ngồi phê duyệt, thỉnh thoảng cà khịa cho vui. Hôm đó, tôi tổ chức một buổi họp nội bộ. Lục Tinh Ngôn đứng trình bày kế hoạch kinh doanh, mặt căng thẳng như học sinh báo cáo với giáo viên. Đúng lúc anh ta nói đến đoạn Tần tổng, tôi đề xuất, tôi cắt lời, Tinh Ngôn, anh gọi tôi là Tần tổng mãi cũng chán. Hay đổi thành mẹ nuôi đi, nghe thân mật hơn. Cả phòng họp im phăng phắc. Lục Tinh Ngôn đỏ mặt, lắp bắp, Vũ Vi, em đùa à? Đùa gì nổi, tôi nhếch môi, anh sống nhờ tôi nuôi anh 3 năm nay, gọi mẹ nuôi là hợp lý mà. Nào, thử gọi xem. Tôi chống cằm, nhìn anh ta với ánh mắt đầy thách thức. Mấy nhân viên xung quanh che miệng cười, còn Lục Tinh Ngôn thì cứng người như tượng. Cuối cùng, anh ta thở dài, Lý Nhí, mẹ nuôi. Tôi xít phì trà sữa ra bàn, cười đến nội thương, tốt lắm, ngoan lắm. Từ giờ cứ gọi thế nhé, tôi thích. Cả phòng họp vỡ òa cười,
còn Lục Tinh Ngôn thì cúi gằm mặt, chắc muốn đào hố chui xuống. Hệ thống reo lên. Độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn đạt 98 điểm. Anh ta vừa xấu hổ vừa cảm động vì cô đấy, ký chủ. 98 điểm mà còn chưa chịu thua à? Tôi gầm gừ trong đầu, được thôi, để tôi cho anh ta lên 100 điểm luôn. Nhưng đời đúng là không ai lường trước được. Một buổi sáng đẹp trời, tôi đang ngồi trong văn phòng nhấm nháp trà sữa thì hệ thống réo lên, giọng hớn hở như trúng số. Ký chủ, tin nóng đây. Lục Tinh Ngôn và cha anh ta vừa bị cơ quan điều tra bắt đi vì tội kinh doanh phi pháp và trốn thuế. Tôi siết sặc chân trâu, trợn mắt, cái gì? Bắt rồi á? Ai tố cáo vậy? Trong lòng thì cười thầm, đúng là trời giúp tôi, khỏi cần ra tay mà anh ta cũng tự ngã. Là cô đấy, ký chủ. Hệ thống đáp, giọng ngây ngô. Cô quên rồi à? Từ lúc tiếp quản Tần thị, cô đã âm thầm điều tra Lục thị, thu thập bằng chứng rồi gửi cho cơ quan pháp luật. Hôm nay là ngày họ hành động thôi. Tôi vỗ đùi, cười lớn, đúng rồi, tôi quên mất. Đúng là ác quỷ cũng có ngày lơ đãng. Thế giờ anh ta thế nào? Lục Tinh Ngôn đang bị áp giải đi, mặt mày xám xịt. Độ hảo cảm vẫn 98 điểm, nhưng chắc sắp thay đổi rồi. Cô có muốn đến thăm không? Hệ thống hỏi, nghe sao mà hào hứng quá mức. Thăm chứ? Tôi nhếch môi, phải đi xem gã nam chính vạn người mê khóc lóc thế nào chứ. Chuẩn bị xe, tôi đi ngay. Nửa tháng sau, Lục Tinh Ngôn chính thức bị kết án 13 năm tù. Tôi đến trại giam thăm anh ta, diện bộ váy đỏ kiêu sa, bước vào với khí thế của một nữ hoàng. Qua lớp kính dày, tôi thấy Lục Tinh Ngôn ngồi đó, đầu cạo chọc, mặt hốc hác, không còn chút phong độ ngày nào. Anh ta nhìn tôi, mắt long lanh như sắp khóc, Vũ Vi, em đến rồi. Tôi ngồi xuống, giả vờ thở dài, Tinh Ngôn, anh sao thế này? Mới vào tù mà đã thành ma đói rồi à? Tôi nhớ anh đẹp trai lắm cơ mà. Anh ta cúi đầu, giọng run run, Vi Vi, anh sai rồi. Anh không ngờ lại ra nông nỗi này. Cảm ơn em vẫn đến thăm anh. Cảm ơn cái gì? Tôi nhếch môi, tôi đến xem anh cải tạo thế nào thôi. À, mà công ty với dì anh, tôi sẽ chăm sóc chu đáo, anh cứ yên tâm nhé. Lục Tinh Ngôn ngẩng lên, mắt đỏ hoe, Vũ Vi, anh xin lỗi em. Nếu không có em, anh chẳng biết làm sao sống nổi. Em đúng là ân nhân của anh. Ân nhân gì nổi? Tôi cất lời, cười nham hiểm, gọi mẹ nuôi đi, tôi thích nghe hơn. Nào, gọi lại lần nữa xem. Anh ta nghẹn họng, nhưng rồi cũng lý nhí, mẹ nuôi. Nói xong, anh ta bật khóc nức nở, nước mắt chảy như suối. Tôi xít phì cười, nhưng vẫn giả vờ an ủi, thôi, đừng khóc nữa, Lục tổng à, ở trong này cải tạo tốt, ra tù tôi còn cần anh làm việc cho tôi đấy. Rồi tôi đứng dậy, bước đi, để lại Lục Tinh Ngôn ngồi khóc ròng sau lớp kính. Hệ thống reo lên. Độ hảo cảm của Lục Tinh Ngôn đạt 100 điểm. Anh ta coi cô là hy vọng duy nhất trong đời rồi, ký chủ. Đấy, tôi bảo mà, tôi cười đắc ý, để anh ta tuyệt vọng hết mức, rồi ném cho một viên kẹo, thế là yêu tôi đến chết. Đúng là gã tự luyến, ngu mà không biết mình ngu. Ngoài cổng trai giam, Chu Thư Du đợi tôi trong xe. Cô ta giờ là Chu tiến sĩ danh giá, vừa giành giải thưởng khoa học lớn nhờ dự án tôi tài trợ. Nhìn cô ta đeo kính gọng bạc, khí chất lạnh lùng, tôi không khỏi tự hào, nhờ tôi mà cô lên đời đấy nhé. Cô ta nhìn tôi, giọng thản nhiên, cô không định đợi Lục Tinh Ngôn ra tù chứ? Đợi cái gì? Tôi nhếch môi, tôi rảnh lắm à mà ngồi canh cổng trại giam. Anh ta ở trong đó 13 năm, tôi còn bận kiếm tiền đây. Chu Thư Du gật đầu, cũng đúng. Cảm ơn cô, Tần tổng. Nhờ cô mà tôi mới có ngày hôm nay. Nếu không, tôi vẫn còn đang bám váy anh ta mà sống. Không có gì, tôi vỗ vai cô ta, giờ cô là Chu tiến sĩ danh giá, quên cái gã ngốc đó đi. À, mà tôi sắp có 600 tỷ tiền thưởng, cô có muốn chia không? Cô ta bật cười, cô giữ lấy mà hưởng đi, tôi chỉ cần nghiên cứu là đủ. Tôi và cô ta nhìn nhau cười. Đời đúng là một vở hài kịch, mà tôi là người thắng lớn nhất. Trở về văn phòng, tôi kiểm tra tài khoản, 600 tỷ tiền thưởng đã nằm gọn trong túi nhờ hoàn thành nhiệm vụ xuyên sách. Tôi để lại một bức thư trong lòng cho Tần Vũ Vi nguyên bản, hãy tự cứu lấy mình, đừng dựa vào ai cả. Tôi đã trả thù giúp cô rồi, giờ sống tốt nhé. Rồi tôi chào tạm biệt hệ thống, cảm ơn đã lải nhải suốt ngày. Tôi đi hưởng thụ 600 tỷ đây. Hệ thống đáp, giọng nghẹn ngào. Ký chủ, cô là người đáng sợ nhất tôi từng gặp. Chúc cô vui vẻ với 600 tỷ nhé. Cảm ơn, tôi nhếch môi, nhưng phải cảm ơn Lục Tinh Ngôn chứ. Nhờ anh ta ngu mà tôi mới giàu thế này. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, 13 năm sau, Lục Tinh Ngôn ra tù và gọi tôi là mẹ lần cuối. 13 năm trôi qua kể từ ngày Lục Tinh Ngôn bị tống vào tù, tôi, Tần Vũ Vi, giờ đã là nữ hoàng kinh doanh chính hiệu. Tần thị trở thành tập đoàn hàng đầu thế giới, cổ phiếu tăng vùn vụt, còn tôi thì ung dung ngồi đếm tiền trong biệt thự sang chảnh, tay cầm cốc trà sữa chân châu size lớn. 600 tỷ tiền thưởng ngày nào giờ đã sinh sôi nảy nở thành 6.000 tỷ, đủ để tôi mua cả hòn đảo mà nghỉ hưu nếu thích. Nhưng tôi chưa nghỉ, vì đời còn nhiều trò vui để chơi. Chu Thư Du thì sao? Cô ta giờ là Chu giáo sư nổi tiếng toàn cầu, sở hữu hàng loạt bằng sáng chế năng lượng mới, còn mở cả công ty riêng dưới sự hậu thuẫn của tôi.
Hai chúng tôi thỉnh thoảng gặp nhau uống cà phê, tám chuyện đời, nhưng tuyệt nhiên không nhắc đến Lục Tinh Ngôn. Với tôi, anh ta chỉ là một ký ức hài hước để kể lại cho vui. Cho đến hôm nay, ngày Lục Tinh Ngôn mãn hạn tù, tôi nhận được tin anh ta ra tù từ một nhân viên cũ của Lục thị. Tò mò, tôi quyết định đến cổng trại giam xem thử. Không phải vì nhớ nhung gì đâu nhé, mà là vì tôi muốn thấy gã nam chính vạn người mê ngày nào giờ ra sao sau 13 năm cải tạo. Tôi lái chiếc siêu xe mui trần đỏ rực đến, đeo kính râm, đứng tựa vào xe với khí thế của một đại boss. Lục Tinh Ngôn bước ra, mặc bộ quần áo cũ kỹ, đầu chọc lốc, gầy gò như cây sậy. Anh ta nhìn quanh, ánh mắt lạc lõng như chú cún đi lạc. Khi thấy tôi, anh ta sáng mắt lên, chạy tới như thấy cứu tinh. Vũ Vi, Vi, em vẫn đến đón anh thật sao? Tôi đẩy kính râm xuống, nhếch môi cười, đón cái gì mà đón? Tôi đi ngang qua thôi, tiện thể ghé xem anh sống sót thế nào. Sao, ở tù 13 năm vui không? Anh ta cúi đầu, giọng lý nhí, không vui. Anh nhớ em lắm, Vi. Em vẫn xinh đẹp như ngày nào, còn anh thì thành ma đói chứ gì. Tôi cắt lời, mà thôi, đừng kể lể nữa, tôi không rảnh nghe anh khóc. Giờ anh định làm gì? Đi xin việc à? Lục Tinh Ngôn ngẩng lên, mắt long lanh, Vi, em cho anh quay lại làm việc ở Tần thị được không? Anh không còn gì nữa, Lục thị đã mất, gia đình cũng không còn, chỉ có em là chỗ dựa của anh thôi. Tôi xít phì cười, nhưng vẫn giữ vẻ mặt lạnh lùng, chỗ dựa á? Anh tưởng tôi mở trại từ thiện chắc. Nhưng mà thôi, nể tình anh từng gọi tôi là mẹ nuôi, tôi cho anh làm chân bảo vệ ở Tần thị nhé. Lương tháng đủ sống, chịu không? Anh ta ngẩn ra, rồi gật đầu lia lịa, chịu. Cảm ơn em, Vi. À không, cảm ơn mẹ nuôi. Tôi bật cười lớn, không nhịn nổi nữa, đúng là ngoan thật. Thôi, lên xe đi, tôi chở anh về trụ sở Tần thị, tiện thể ký hợp đồng lao động luôn. Nhưng mà nhớ nhé, gọi tôi là Tần tổng trước mặt người khác, chỉ được gọi mẹ nuôi khi có hai người thôi. Lục Tinh Ngôn gật đầu, mắt đỏ hoe như sắp khóc. Anh ta lên xe, ngồi co ro như chú cún con bên cạnh tôi. Tôi liếc nhìn anh ta, nghĩ thầm, đúng là gã tự luyến, 13 năm trong tù mà vẫn không bỏ được cái kiểu dựa dẫm này. Trên đường về, tôi gọi điện cho Chu Thư Du, Chu giáo sư, cô rảnh không? Lục Tinh Ngôn ra tù rồi, tôi vừa nhặt anh ta về làm bảo vệ, có muốn gặp không? Đầu dây bên kia im lặng một lúc, rồi Chu Thư Du đáp, giọng lạnh tanh, gặp làm gì? Tôi không rảnh, nhưng mà cô cho anh ta làm bảo vệ thật á? Đúng là ác quỷ. Ác quỷ gì nổi, tôi cười khẩy, tôi nhân đạo lắm đấy chứ. Thôi, không gặp thì tùy cô, tôi về trụ sở đây. Tôi tắt máy, quay sang Lục Tinh Ngôn, nghe thấy chưa? Bạch Nguyệt Quang của anh giờ thành giáo sư, chẳng thèm nhớ đến anh nữa. Anh có buồn không? Anh ta cúi đầu, lý nhí, buồn. Nhưng mà anh quen rồi. Giờ anh chỉ mong làm việc cho em, sống yên ổn thôi. Được thôi, tôi nhếch môi, làm bảo vệ cho tôi, ngày nào cũng được thấy mẹ nuôi xinh đẹp, sướng chưa? Lục Tinh Ngôn gật đầu, cười gượng, sướng. Mẹ nuôi đúng là tốt nhất. Vài tháng sau, Lục Tinh Ngôn chính thức trở thành bảo vệ mẫu mực của Tần thị. Anh ta mặc đồng phục, đứng gác cổng, ngày nào cũng cúi đầu chào tôi, chào Tần tổng. Nhưng khi không có ai, anh ta lại lý nhí, mẹ nuôi, hôm nay em đẹp lắm. Tôi nghe mà chỉ muốn cười lăn, nhưng vẫn giả vờ nghiêm túc, làm tốt đi, đừng nịnh nữa, tôi còn bận kiếm tiền đây. Một hôm, Chu Thư Du ghé Tần thị ký hợp đồng mới. Cô ta nhìn thấy Lục Tinh Ngôn đứng gác cổng, ngẩn ra một lúc rồi quay sang tôi, cô đúng là không ai sánh bằng. Lục Tinh Ngôn mà ra nông nỗi này, chắc anh ta hối hận lắm. Hối hận thì kệ anh ta, tôi nhún vai, tôi cho anh ta việc làm là nhân đạo lắm rồi. À, mà cô có muốn thuê anh ta làm bảo vệ cho công ty cô không? Tôi nhường đấy. Chu Thư Du bật cười, thôi, cô giữ lấy mà hành tiếp đi, tôi không rảnh. Đêm đó, tôi ngồi trên ban công biệt thự, nhìn trời sao, nhấm nháp trà sữa. Nghĩ lại hành trình xuyên sách, từ một cô gái bình thường thành nữ hoàng kinh doanh với 6.000 tỷ trong tay, tôi không khỏi tự hào. Lục Tinh Ngôn giờ là bảo vệ, Chu Thư Du thành giáo sư, còn tôi thì sống đời đại boss. Đúng là đời không như mơ, mà là mơ còn đẹp hơn đời. Toàn Văn Hoàn. Vậy là hành trình của Tần Vũ Vi khép lại với 600 tỷ trong tay và Lục Tinh Ngôn gọi mẹ thảm thương. Các bạn thấy sao? Nữ phụ phản công thế này có đỉnh không? Đừng quên để lại bình luận kể xem bạn muốn hành nhân vật nào trong chuyện yêu thích của mình nhé. Like, subscribe kênh Gina kể chuyện để không bỏ lỡ những câu chuyện hài hước, drama đỉnh cao tiếp theo nha. Hẹn gặp lại.